Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Một cơn mưa lớn khiến tôi bị mắc kẹt ở công ty. Cả tầng chỉ còn lại mỗi tôi. Đây có phải là ngày tận thế không? Tôi đứng ở tầng 19, bầu trời xa xa như bị xé nát. Trong lòng tôi cảm thấy lạnh lẽo, một cảm giác sợ hãi ập đến, nhưng lúc đó tôi vẫn chưa biết. Trong tháng tiếp theo, tôi không thể hiểu được. Và những đồng nghiệp đã rời công ty trước tôi. Nhiều người trong số họ đã không thể quay lại. Bây giờ đã là 8 giờ tối. Tôi quay lại bàn làm việc và mở điện thoại. Mới phát hiện đồng nghiệp đã trò chuyện trong nhóm khá lâu rồi. Hôm nay có vẻ không bình thường lắm. Chắc tôi đã đắc tội với ai rồi. Các bạn xem dự báo thời tiết chưa? Ngày mai sẽ mưa. Không thể nào, tôi nhìn ra biển mà trời vẫn 30 độ, nắng chang chang. Tôi vừa định xem dự báo thời tiết, một tiếng sấm vang lên giữa bầu trời. Mất hồn, tôi suýt nữa thì làm rơi điện thoại. Sau vài tiếng sấm lớn, gió mạnh cuốn theo mưa đổ xuống. Tôi vội vàng đóng chặt cửa sổ công ty. Cảm giác hoang mang ùa lên đầu. Ngày mai là cuối tuần. Các đồng nghiệp đã lên kế hoạch đi picnic, đủ loại thức ăn đã chuẩn bị xong. Tất cả đã được đặt trong phòng nghỉ. Tôi còn một số việc phải làm để kết thúc công việc. Để có thể thư giãn hoàn toàn vào ngày mai, tôi quyết định ở lại làm thêm giờ. Nhưng tôi không ngờ lại gặp phải thời tiết như thế này. Tôi pha một cốc cà phê nóng và uống từ từ. Cảm giác trong lòng tôi cũng yên tĩnh hơn một chút. Tệ nhất thì tối nay tôi ngủ lại công ty, đợi mưa tạnh rồi tính tiếp. Nửa đêm tôi bị lạnh thức giấc. Đắp chăn điều hòa, toàn thân tôi cuộn lại thành một cục, tay chân lạnh buốt. Không thể uống một ngụm nước ấm. Lướt điện thoại, 4 giờ rưỡi sáng. Nhiệt độ đã giảm xuống còn 12 độ. Cơn mưa vẫn chưa dứt. Tiếng mưa không ngừng suốt nửa đêm, làm tai tôi gần như tê liệt. Chỉ thỉnh thoảng có sấm chớp xé toạc bầu trời. Nhưng đám mây đen bị xé ra từng mảng. Tôi một mình ngồi trong phòng nghỉ công ty. Cảm giác sợ hãi bao trùm. Không biết cơn mưa này sẽ kéo dài đến khi nào. Công ty rộng lớn vắng lặng, có chút sợ người. Tôi đi đến cửa sổ nhìn xuống dưới. Phát hiện góc phố gần nhất đã bật đèn cảnh báo đỏ. Lờ mờ tôi thấy một công nhân mặc áo mưa đang dọn cống thoát nước. Nước mưa đã lên đến đầu gối. Trên đường không có xe, chỉ có những cơn sóng nước cuốn theo cành cây, lá cây. Ban đầu tôi còn cố thử gọi xe qua ứng dụng. Chờ gần nửa giờ mà không ai nhận đơn. Tôi đành bỏ cuộc. Cơn mưa đêm này rất nặng hạt và dày đặc. Tầng trệt của tòa nhà văn phòng bị ngập. Lúc này ai còn dám lái xe ra ngoài. May mà trời sắp sáng và tàu điện ngầm bắt đầu hoạt động từ 5 giờ sáng. Tôi tính toán một chút. Tôi không mang theo túi, chỉ cầm điện thoại rồi bước ra ngoài. Nước mưa lạnh buốt tràn đến đầu gối. Tôi bị lạnh đến mức tay chân run. Với khoảng cách 5 phút đi bộ đến ga tàu, tôi đã phải bước chậm gần 20 phút. Cuối cùng tôi đến ga tàu điện ngầm, nhưng bị nhân viên ngăn lại. Tôi mới nhận ra ga tàu điện ngầm bị ngập vì nước mưa. Nhiều tuyến đã tạm dừng hoạt động. Trời ơi, đúng là tôi không có số. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra. Trong nhóm công ty có hàng chục tin nhắn. Tôi lướt qua, đọc sơ qua. Đồng nghiệp đang thảo luận về cơn mưa và đợt lạnh bất ngờ này. Một mặt tiếc nuối vì picnic đã bị hủy, một mặt lại mừng vì đúng vào cuối tuần có thể ở nhà ngủ nướng. Cuối cùng, ai đó mới hỏi, không biết Song Song đã về nhà chưa? Tôi không thể ra ngoài nữa. Tiếp theo là hàng loạt tin nhắn gọi tôi. Tôi hét lên trong nhóm WeChat. Tàu điện ngầm bị tạm dừng vì mưa ngập rồi. Giờ tôi phải làm sao? Tôi đang một mình ở công ty. Lúc này mọi người đều đang ngủ, chẳng ai phản hồi. Tôi chỉ biết cắn răng nuốt nước mắt. Đành quay lại công ty. Tôi chỉ biết trốn trong chăn và sưởi ấm, đợi trời sáng và những đồng nghiệp trả lời trong nhóm. May mắn thay, gần đây tôi xuyên phải ở lại công ty vì dự án. Vì vậy trong phòng nghỉ có sẵn 2 bộ quần áo thay. Tôi vội vàng chạy vào phòng nghỉ, lại trùm chăn để sưởi ấm, đợi trời sáng. Khi đồng nghiệp trả lời trong nhóm, nhiệt độ đã giảm xuống một cách khó tin, chỉ còn 5 độ. Cùng lúc đó, Cục Khí tượng Quốc gia phát đi cảnh báo về sự bất thường thời tiết. Do vùng xoáy thấp bị tác động bởi yếu tố không xác định và dòng khí mới đã hỗ trợ. Không khí lạnh cực địa đột ngột tràn xuống phương Nam.
gây ra đợt lạnh mạnh trên khắp Bắc bán cầu. Dự báo trong thời gian tới, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm. Cảnh báo người dân hãy nâng cao cảnh giác, chuẩn bị sẵn sàng cho công tác phòng chống lạnh. Tôi phải làm gì đây? Một đợt lạnh kéo dài không biết đến bao giờ. Tôi biết mình không thể ngồi yên chờ chết. Ít nhất, tôi không thể chết cóng hay đói trong tình cảnh này. May mắn là công ty đã chuẩn bị cho buổi picnic. Có khá nhiều đồ ăn, chắc chắn bàn làm việc của đồng nghiệp cũng có nhiều thứ có thể dùng được. Trong thời tiết lạnh này, chắc chắn sẽ có nhiều đồ dùng. Sau khi tỉnh lại, tôi lập tức bắt đầu tìm kiếm đồ dự trữ. Tôi tìm thấy 2 thùng nước uống trong kho, 2 thùng đồ uống, 1 thùng mì ăn liền và 1 thùng lẩu tự nhiệt. Ngoài ra còn có một ít đồ ăn vặt và trái cây. Sau khi kiểm kê xong, tôi lập tức đi qua các bàn làm việc của đồng nghiệp. Tìm thấy một số băng cá nhân, thuốc cảm, thuốc hạ sốt và nhiều loại vitamin. Tôi lục lọi khắp công ty. Ngay cả văn phòng của giám đốc tôi cũng không bỏ sót. Do công ty gần đây đang hợp tác với một công ty sản xuất đồ lông vũ, trong phòng quay phim có rất nhiều thiết bị giữ ấm. Máy sưởi và áo khoác lông vũ rất phù hợp để giữ ấm. Đồng nghiệp vẫn trêu tôi về việc ăn trực trong buổi picnic. Chuẩn bị những món ăn đó, cứ coi như là cho tôi ăn no. Lúc đó chúng tôi không nghĩ tới, nhưng nhờ có những món ăn đó, tôi mới không chết trong ngày tận thế. 2 ngày sau, cơn mưa chuyển thành mưa đá. Cửa sổ tầng 19 bị đá nện liên tục. Sau khi mưa đá qua đi, nhiệt độ giảm xuống trừ 10 độ. Lượng nước mưa chưa kịp thoát đi đã đông cứng thành băng. Một trận bão tuyết lặng lẽ đến. Đã mấy ngày liên tiếp, không thấy bầu trời bình thường. Trước đây là một màu đen u ám, bây giờ là một màu trắng xóa bao trùm. Nhìn lâu như thể tôi cũng sắp bị hút vào trong. Căn nhà tôi thuê cách công ty 3 ga tàu, nhưng tàu điện ngầm đã ngừng hoạt động. Hơn nữa, với thời tiết khắc nghiệt như vậy, nhà tôi ở tầng 1 chắc chắn đã bị băng tuyết chặn cửa. Lúc này, tôi bắt đầu cảm thấy may mắn. May mà tôi bị kẹt lại, công ty vẫn cung cấp điện bình thường. Điều hòa và máy sưởi trong phòng quay phim hoạt động tốt. Ngồi ăn lẩu tự nhiệt. Điều này mang lại cho tôi cảm giác an toàn rất lớn. Ăn no uống đủ, mặc áo lông vũ, đứng trước cửa sổ, chịu đựng cái lạnh buốt. Nhìn về phía cột điện gần đó, có người đang sửa chữa. Giữa không gian trắng xóa, chiếc áo đỏ của họ nổi bật một cách rõ rệt. Nhưng nhiệt độ ngoài trời đã giảm xuống trừ 25 độ. Tôi chỉ dựa vào cửa sổ, cảm thấy gió lạnh lùa vào, giống như dao cứ cắt qua mặt tôi. Toàn thân tôi cứng đờ và tê liệt. Mũi tôi đau buốt, cứ run rẩy không ngừng. Ngoài trời gió mạnh cấp 8, cấp 9. Khi tôi đang lo lắng nhìn ra ngoài, hình bóng đó trên cột điện bị gió quật ngã, nghiêng ngả. Anh ta không có cơ hội bám víu. Anh ta rơi thẳng xuống đất. Tôi hét lên một tiếng. Trái tim tôi thắt lại. Theo phản xạ, tôi nhắm mắt lại. Khi tôi mở mắt ra, hình bóng đó đã rơi vào đống tuyết. Không cử động. Thời tiết cực lạnh có lẽ đã làm anh ta đông cứng. Rơi từ độ cao như vậy mà không có vết máu văng ra. Tôi nghi ngờ anh ta đã mất mạng trước khi rơi xuống. Một vài người xung quanh dường như đang cố gắng kéo anh ta ra khỏi đống tuyết. Không có xe cứu thương đến. Tuyết vẫn không ngừng rơi. Chẳng mấy chốc, mọi dấu vết đã bị chôn vùi. Khi tôi tỉnh lại, tôi không thể cảm nhận được cái lạnh đang tê liệt cơ thể. Tôi vội vàng chạy vào phòng quay phim. Tất cả các thiết bị điện trong phòng đã ngừng hoạt động. Tôi nhận ra muộn, chắc chắn đã mất điện. Cơn bão tuyết này có thể chỉ mới bắt đầu. Ngày tận thế thật sự đã đến. Nhiệt độ giảm mạnh, không có dấu hiệu dừng lại. Khi hệ thống điện hoàn toàn sập, chỉ còn cái chết chờ đón tôi. Tôi mở điện thoại, định nhắn trong nhóm công ty cho đồng nghiệp biết tình hình. Nhưng tôi nhận thấy nhiều người trong nhóm đã nhắn vội vàng, quan tâm lo lắng. Song song, cậu ổn chứ? Nghe nói đã mất điện rồi. Tôi có một hộp túi ấm trong ngăn kéo. Em dùng đi. Tôi cũng có một cái. Tôi có một bộ sạc dự phòng. Song song, tôi còn một thùng Cudisi. Tường trong phòng quay phim đã được lắp đặt vật liệu giữ nhiệt. Cậu vào đó đi. Tôi còn mua một thùng lẩu tự nhiệt. Đồ đã được giao ở sảnh tầng 1.
Nhanh chóng đi lấy đi, đừng để người khác lấy mất. Đừng để người khác lấy mất. Nhìn họ lo lắng hỏi han. Mũi tôi nhỏ lên, mắt tôi bắt đầu nóng lên. Mặc dù tôi đã cướp hết đồ của họ từ bàn làm việc, nhưng lời của họ nhắc nhở tôi. Khó khăn đang đến gần, thời gian không chờ đợi ai. Công ty chúng tôi ở tầng 19 của tòa nhà. Mặc dù đã qua một cuối tuần và có thêm một đợt không khí lạnh kéo dài, cả tòa nhà có lẽ không còn ai nữa. Nhưng vì nhiều lý do, khó có thể chỉ có mình tôi bị kẹt lại trong công ty. Nhưng nếu không đi, ai biết cơn tận thế này sẽ kéo dài bao lâu. Nếu đồ dự trữ không đủ, có thể tôi sẽ chết ở đây. Tôi đấu tranh nội tâm lâu. Cuối cùng, tôi cầm một con dao nhỏ để tự vệ. Tôi khóa cửa lại, rón rén xuống cầu thang. Cầu thang lạnh đến tận xương tủy. Tôi chỉ dựa vào cửa sổ, cảm thấy lưỡi tôi như bị đông cứng lại. Răng tôi không ngừng run rẩy. Hai chân cứng đờ, bước từng bước xuống. Cả người tôi căng thẳng vì cái lạnh. Lưng tôi có cảm giác đau nhói. Cơn gió mạnh từ góc 16 tầng ống thép. Một trận gió lạnh quật vào mặt tôi, mang theo tuyết vụn. Cú đánh mạnh khiến mặt tôi đau nhói. Tôi không phân biệt được đó là gió tuyết hay mảnh kính vỡ. Cạnh mắt và má tôi đau nhói. Cơ thể tôi không kịp phản ứng, ngã xuống đất. Rồi lăn xuống cầu thang. Từ lúc lăn xuống cầu thang, thế giới của tôi như chìm vào bóng tối và lạnh giá. Thế giới của tôi dường như rơi vào bóng tối vô tận và lạnh giá. Mỗi tấc da thịt cảm thấy như bị hàng ngàn lưỡi dao băng cắt qua. Đau đớn và lạnh giá đan xen khiến tôi gần như mất cảm giác. Nhưng bản năng sinh tồn khiến tôi vươn mình đứng dậy. Mặc dù đau đớn, tôi vẫn tiếp tục đi xuống. Ánh sáng trong hành lang mờ mịt. Mỗi bước đi như đang đi trên lưỡi dao. Nhưng ánh mắt tôi bị thu hút bởi đống vật phẩm trong sảnh tầng 1. Mì ăn liền, sô cô la, nước khoáng, chúng như một điểm sáng trong bóng tối. Chúng mang lại cho tôi hy vọng vô tận. Chúng mang lại cho tôi hy vọng vô tận. Tôi bước loạng choạng tiến tới. Trái tim tôi đầy ắp khao khát sự sống. Tuy nhiên, khi tôi sắp chạm tới đống vật phẩm đó, một bóng người cao lớn bỗng xuất hiện trong tầm mắt tôi. Khuôn mặt anh ta đầy sự gấp gáp, chỉ mặc áo ngắn tay. Không biết anh ta đã sống sót qua những ngày này như thế nào. Anh ta nhìn chằm chằm vào tôi, đưa áo khoác xuống. Anh ta hét lên. Giọng anh ta vang vọng trong căn phòng rộng lớn. Tôi sợ hãi tột độ. Tôi muốn chạy trốn khỏi người đàn ông đáng sợ này. Nhưng anh ta như đã điên lên, đột ngột lao về phía tôi, đè tôi xuống đất. Tôi đau đớn đến mức gần như ngất đi. Khi tôi gần như tuyệt vọng, một giọng nói của người đàn ông khác đột ngột vang lên. Dừng lại, tôi khó khăn ngẩng đầu lên. Thấy một người đàn ông vạm vỡ đang đứng không xa. Ánh mắt sắc bén của anh ta nhìn chúng tôi. Người đàn ông đang cướp vật phẩm rõ ràng cũng bị hoảng sợ. Anh ta ngập ngừng một chút, cuối cùng vẫn quyết định bỏ đi. Quay người bỏ chạy khỏi hiện trường. Bạn không sao chứ? Tôi tên là 13, người đàn ông bước tới và đỡ tôi dậy. Tôi run rẩy vì sợ hãi. Tôi nhìn anh ấy với lòng biết ơn. Cảm ơn bạn, lúc đầu tôi có chút cảnh giác với anh ấy. Nhưng anh ấy lại bắt đầu giúp tôi chuyển đồ. Qua cuộc trò chuyện, tôi dần buông lỏng sự đề phòng. Đã 10 ngày trôi qua, thời tiết vẫn ngày càng xấu đi. Tôi không biết sẽ phải sống thế này bao lâu nữa. Trong cuộc trò chuyện, anh ấy không giống như một kẻ xấu. Hơn nữa, anh ấy còn cứu mạng tôi. Tôi nghĩ ít nhất hai người sẽ tốt hơn một người. Chúng tôi cùng nhau thu dọn vật tư rải rác trên đất, sau đó cẩn thận mang về công ty. Chúng tôi âm thầm chờ đợi sự cứu trợ. Tuy nhiên, theo thời gian trôi qua, vật tư dần dần giảm đi. Sự sống của chúng tôi ngày càng trở nên khó khăn. 13 bắt đầu an ủi tôi, kể cho tôi nghe những trải nghiệm trước đây của anh ấy, cố gắng khiến tôi lấy lại tinh thần. Giọng anh ấy trầm và mạnh mẽ, khiến tôi tạm thời quên đi cái lạnh và nỗi đói. Trong suốt khoảng thời gian này, tin nhắn trong nhóm công ty càng ngày càng ít. Tôi biết rất nhiều người không thể tiếp tục được nữa. Nhưng may mắn là còn có Uông Thập Tam. Chúng tôi không có gì không thể nói, giống như là sự an ủi tinh thần của nhau. Nhưng khi tôi tưởng anh ấy là cứu cánh của mình, anh ấy đột ngột đẩy tôi ngã xuống đất. Trên tay anh ấy là một con dao găm sắc bén, chĩa thẳng vào tôi. Tôi kinh hãi nhìn anh ấy, không thể tin vào mắt mình. Đừng trách tôi, anh ta cười lạnh một tiếng. Trong thế giới tận thế này, mọi người chỉ có thể sống vì bản thân mình. Tôi vất vả bò dậy,
dùng hết sức lực để thoát khỏi bàn tay ác quái của anh ta. Hóa ra trong thế giới tận thế này, điều đáng sợ không phải là cái lạnh và cơn đói, mà là con người. Tôi mệt mỏi quay lại phòng chụp, trong lòng đầy tuyệt vọng và sợ hãi. Thi thoảng lại có tiếng la hét và gõ cửa. Tôi không biết mình còn có thể chịu đựng được bao lâu. Nhưng tôi biết tôi không thể bỏ cuộc như vậy. Còn thế giới bên ngoài vẫn là một mảnh đất đầy tuyết giá, giống như không bao giờ thấy được tận cùng.